Xin chào các bạn! Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với một quốc gia có nền kinh tế phát triển đứng thứ 3 thế giới, là đất nước mặt trời mọc, hay còn được biết đến với cái tên xứ sở hoa anh đào. Đó chính là Nhật Bản, được hình thành bởi 6.850 hòn đảo lớn nhỏ, với thủ đô là Tokyo, cố đô là Kyoto. Nếu nói về người Nhật thì có 5 từ ngắn gọn như sau: cần cù, thông minh, tiết kiệm, trung thành và trách nhiệm cao. Thực sự, tinh thần của con người Nhật luôn làm thế giới phải ngưỡng mộ, với khí phách samurai được lưu giữ qua hàng thiên niên kỷ. Có thể nói rằng, cả cảnh quan, con người và văn hóa nước Nhật đều có những nét vô cùng đặc biệt mà không nơi nào có được. Và với nét đẹp như vậy, thì đích thị ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi khám phá Nhật Bản rồi. Nhật Bản thì cực kỳ nhiều chỗ các bạn có thể đến tham quan du lịch, trong đó có nhiều địa điểm đẹp hội tụ tại 3 thành phố lớn: Kyoto, Tokyo và Osaka. Còn ngay bây giờ hãy cùng Titi đi khám phá top 10 địa điểm du lịch đẹp và nổi tiếng nhất Nhật Bản các bạn nhé. Nhớ like, subscribe ủng hộ mình nhé. Địa điểm đầu tiên, ngắm hoa anh đào trên dòng sông Chidori Gafuchi. Hàng năm từ cuối tháng 3 cho đến đầu tháng 4 là thời điểm đẹp nhất để người dân và du khách quốc tế nô nức tụ tập chiêm ngưỡng thứ hoa đặc trưng của đất nước này. Địa điểm để ngắm hoa anh đào đẹp tại Nhật thì đúng thật gọi là nhiều vô kể, và mỗi nơi thì lại có một hình thái riêng. Dọc theo các dòng sông xung quanh cung điện, cho đến các con đường, các công viên trong thành phố, các khu ngoại ô, cho đến khuôn viên của các ngôi chùa, đền, bạn đều có thể chiêm ngưỡng vẻ đẹp bạt ngàn của các rừng hoa anh đào đua nhau nở rộ. Một trong những điều tuyệt vời mà bạn không nên bỏ qua khi đến với thành phố Tokyo vào mùa hoa anh đào, đó chính là chèo thuyền trên dòng sông Chidori Gafuchi, chạy xung quanh cung điện hoàng gia Tokyo, để ngắm những bông hoa anh đào xung quanh công viên Kitanomaru. Đặc biệt nhất là vào buổi tối, hoa anh đào sẽ được thắp sáng, một rặng hoa anh đào chạy dài bạt ngàn, trong một cái khung cảnh rất là hữu tình, có lẽ sẽ khiến cho bạn phải thốt lên một lời cảm thán nào đó. Ôi trời ơi, đẹp quá đi à, thích mê luôn á. Gần đây, có ngôi đền Yasukuni cũng là một nơi thu hút du khách với hàng nghìn cây hoa anh đào. Bên cạnh đó, một số địa điểm ngắm hoa anh đào đẹp có thể kể thêm như dòng sông Urui với đường hoa anh đào kèm thêm view núi Phú Sĩ vô cùng hoàn hảo. Con đường Osakamin với nhiều loại hoa anh đào quý chỉ mở cửa vào mùa hoa anh đào vì đây là một tuyến đường hành chính của Nhật. Rồi con đường nối từ ga Kitakata tới ga Asushio tại tỉnh Fukushima, được mệnh danh là con đường hoa anh đào đẹp nhất Nhật Bản. Hay đơn giản hơn là dòng sông Meguro, rồi công viên Inokashira ở ngay thủ đô Tokyo, lâu đài Osaka, rồi khuôn viên của các đền chùa nổi tiếng. Thực sự có quá nhiều, chỉ cần bạn đến đúng mùa là đủ. Địa điểm thứ hai, đền Fushimi-inari hay còn được biết đến với tên đền Oinari-san. Với tên gọi đầy đủ đền Fushimi-inari Taisa, đây là một đền thờ thần đạo theo dòng đạo Shinto, nằm ở phía nam của Kyoto. Đền tọa lạc ở một bên núi Inari, là đền thờ nổi bật nhất, đứng đầu trong số 3 vạn đền thờ Inari Jinja trên toàn quốc. Nó còn thường được gọi với cái tên thân thuộc, đó là Oinari-san. Theo tương truyền, ngôi đền này được xây dựng vào năm 711. Trong khuôn viên của chùa có rất là nhiều cổng torii màu đỏ sot.
cổng torii được làm bằng gỗ, thường thấy ở cách đền thờ thần đạo, được xem như là điểm chuyển tiếp từ nơi ô uế đến nơi linh thiêng. Đền Fushimi là nơi có nhiều cổng torii nhất và cũng cực kỳ nổi bật vì điều này. Hiện tại số lượng cổng đã đạt đến khoảng 10.000 cái. Hàng năm có rất là nhiều người đến đây để cầu nguyện làm ăn phát đạt, kinh doanh thuận lợi và để ước nguyện thành sự thật, hoặc để cảm ơn những ước nguyện đã đạt thành, họ sẽ mang đến đây những chiếc cổng torii đặt ở đền. Còn đây là một chút không gian ánh sáng của lễ hội chào đón năm mới diễn ra tại nơi đây. Các phong tục và kiến trúc truyền thống được Kyoto giữ gìn bảo tồn rất là tốt. Quanh Kyoto còn có nhiều ngôi chùa đền đẹp khác, chẳng hạn như chùa Kiyomizu, đền Daiyo hay đền Shimogamo và nhiều nơi đẹp khác các bạn có thể đến tham quan thêm. Địa điểm thứ 3, con phố cổ Gion ở Kyoto. Tới cố đô của nước Nhật, bạn sẽ chẳng thể nào bỏ qua được một địa điểm nổi tiếng, đó chính là phố cổ Gion. Đây là khu phố duy nhất ở Nhật Bản, cho đến thời điểm này vẫn còn tồn tại geisha. Bạn có thể bắt gặp họ trên đường phố. Bên cạnh đó là các tòa nhà gỗ cổ điển, các quán trà hay các nhà hàng kiểu xưa. Bạn có thể thư thái, thoải mái, tận hưởng mình trong một không gian cổ điển của nước Nhật. Thời xưa, các samurai thường hay lui tới đây, còn ngày nay, đây là địa điểm ưa thích của các doanh nhân thành đạt. Bên cạnh đó là cả những khách du lịch nữa. Trong văn hóa của Nhật Bản, ngoài các loại hình nghệ thuật, bạn có thể tìm hiểu thêm về Orian và geisha. Họ đã tồn tại trong nền văn hóa Nhật Bản xưa một thời gian dài. Trong đó, Orian kiểu như một dạng kỹ nữ cao cấp và không còn tồn tại cho đến ngày nay. Còn geisha là kiểu như một dạng bán nghệ. Đây là một cảnh ngồi uống rượu với geisha. Ngày xưa, để gặp được geisha thường chỉ có giới quý tộc, và muốn nói chuyện trực tiếp với geisha thì còn phải trải qua nhiều khâu. Có nhiều nghệ thuật geisha trước kia luôn được người Nhật giữ kín hết sức có thể, vì không phải ai cũng có thể dễ dàng được chiêm ngưỡng. Nhưng ngày nay, nó đang dần được mở ra cho công chúng. Để gặp được geisha thực thụ trên phố Gion cũng không phải là điều đơn giản, đừng nhầm lẫn giữa geisha và Maiko. Maiko có dáng vẻ hơi na ná với geisha, nhưng để trở thành geisha, họ sẽ phải qua 5 năm rèn luyện trong đủ các loại hình nghệ thuật. Kiểu tóc và màu cổ áo của Maiko sẽ dần được thay đổi theo từng giai đoạn đào tạo. Còn đây là một nghi thức rước geisha trên phố, tái hiện thời Edo. Địa điểm thứ 4, lâu đài Himeji. Với tên gọi trong tiếng Việt là Cửa Lộ Thành, hay còn được biết đến là lâu đài Hạc Trắng. Do bên trong được làm bằng gỗ, nhưng lại được phủ một lớp thạch cao trắng bao quanh. Đây là một trong những lâu đài cổ nổi tiếng nhất trong khoảng 5.000 lâu đài ở Nhật Bản. Lâu đài nằm ở trung tâm của thành phố Himeji, bắt đầu được xây dựng từ năm 1333. Ban đầu với mục đích là một pháo đài phòng thủ, sau đó nó được xây dựng thêm các công trình khác dành cho lãnh chúa. Cuối cùng, nó đã được hoàn tất toàn bộ với kiến trúc như ngày nay vào năm 1618. Lâu đài này nổi tiếng không chỉ do phần tháp chính lớn, mà còn sở hữu mạng lưới lên đến 83 tòa nhà, cùng với hệ thống các phòng thủ kiên cố từ thời phong kiến. Phức tạp giống như một mê cung trong diện tích 143 ha. Với một chuyến đi du lịch ngắn ngày, bạn có thể lựa chọn đến tham quan lâu đài Osaka.
hay với tên gọi Đại Phản Thành, nằm ở khu Chuo, thành phố Osaka. Với lối kiến trúc tòa chính gần tương tự so với tòa tháp Himeji. Địa điểm thứ 5, suối nước nóng Takaragawa. Cách trung tâm thành phố Tokyo chỉ khoảng 1 giờ lái xe, bạn có thể tìm thấy một nơi ẩn mình với dòng suối nước nóng mộc mạc bằng sức ấm của tự nhiên. Đó chính là dòng suối Takaragawa Onsen, nằm ở tỉnh Gunma. Đây được xếp là một trong 10 con suối nước nóng tự nhiên đẹp nhất thế giới, được bao phủ bởi núi non trùng điệp và thiên nhiên hùng vĩ. Takaragawa Onsen có 4 phòng tắm, nằm gần một con suối nhỏ, từng là nơi samurai và các vị tướng nghỉ dưỡng. Người dân tin rằng nguồn nước ở đây rất kỳ diệu, có thể chữa lành vết thương, vết bầm, giúp lưu thông khí huyết. Mùa thu mà đến đây thì cực kỳ tuyệt vời, và ngay cả giữa mùa đông thì nhiệt độ của nước vẫn luôn được giữ ấm. Sau khi thưởng mình trong con suối, bạn hãy lên bờ và thưởng thức một chút đồ nướng Nhật Bản, kèm theo đó là một chút trà, rồi một chút bánh. Quả thực, đôi lúc chúng ta phải dành cho bản thân những giây phút thư giãn nhẹ nhàng như vậy. Ngoài ra, nếu bạn là người thích đắm mình trong những dòng suối, thì bạn có thể đến khu suối nước nóng Beppu nằm ở tỉnh Oita. Đây sẽ là một thiên đường tuyệt vời với số lượng điểm phun nước nóng lớn nhất ở Nhật Bản, khoảng 2.500 điểm phun và nhiều màu sắc công dụng khác nhau. Điểm đến thứ 6, chùa Sensoji, cổ kính nhất ở Tokyo. Ngôi chùa được xây dựng vào năm 645. Đây là ngôi chùa cổ nhất tại thành phố Tokyo. Ở ngay cổng vào, có một con phố mua sắm cổ nhất của đất nước này, với nhiều gian hàng bày bán các sản phẩm lưu niệm đặc trưng của Nhật Bản. Đặc biệt, phía trước cổng còn có một chiếc đèn lồng lớn màu đỏ, cao 4 m, chu vi 3,4 m, nặng đến 670 kg. Đây cũng là một trong những biểu tượng của thành phố Tokyo. Đây còn là nơi tổ chức nhiều lễ hội truyền thống nổi tiếng của Tokyo, diễn ra vào tháng 3, tháng 5, tháng 7, tháng 8, tháng 11 và cả tháng 12. Nếu trùng hợp dịp bạn đi, bạn có thể ghé chiêm ngưỡng. Điểm đến thứ 7, thành phố cổ Nikko. Nikko là một thành phố cổ nằm ở huyện Tochigi, phía bắc Nhật Bản, cách Tokyo khoảng 2 tiếng đồng hồ lái xe. Điểm cuốn hút mọi người tới nơi đây đó chính là một thiên nhiên mùa thu vô cùng đẹp. Bên cạnh đó là những ngôi đền, chùa được xây dựng bởi những họa sĩ, kiến trúc sư và những thợ thủ công hàng đầu Nhật Bản. Với lối kiến trúc vô cùng công phu độc đáo, chẳng hạn như đền Nikko Tosogu. Ở Nikko có khoảng 48 thác nước, nhưng nổi tiếng và đẹp nhất chắc không có thác nào qua mặt được thác Keigon. Dòng thác đổ thẳng từ độ cao 100 m, nhìn vô cùng hùng vĩ và đẹp điên đảo trong cái tiết trời mùa thu, giữa hai bên là rừng cây lá vàng lá đỏ. Điểm đến thứ 8, hai ngôi làng lịch sử Shirakawa-go và Gokayama. Đây là hai ngôi làng rất nổi tiếng tại Nhật Bản, bởi các ngôi nhà ở đây đều được xây dựng theo lối kiến trúc Gassho Zukini, giữa một thiên nhiên cảm giác cực kỳ thanh bình.
Đây cũng là hai trong những địa điểm tuyết rơi nhiều nhất trên thế giới. Các ngôi nhà có phần trên tạo thành hình tam giác cao, tựa như hai bàn tay đang chắp lại cầu nguyện. Đó cũng là một lối kiến trúc nhằm chống lại mùa đông khắc nghiệt. Do vậy, bạn nên nhớ căn nhiệt độ trước khi đi để đảm bảo chuẩn bị quần áo ấm bạn nhé. Hiện tại, những căn nhà ở đây vẫn được sử dụng trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày của người dân. Khi đến đây vào mùa đông, bạn sẽ cảm giác như mình đang phiêu trong một thế giới trắng cổ tích. Bước sang điểm đến thứ 9, hầm hoa tử đằng ở vườn Kawachi Fuji. Với người Nhật, loài hoa tử đằng mang ý nghĩa là tình yêu bất diệt vì rễ cây bám rất là sâu và chắc chắn. Địa điểm để ngắm hoa tử đằng nổi tiếng nhất Nhật Bản đó chính là vườn Kawachi Fuji thuộc tỉnh Fukuoka. Khu vườn đã được khai trương mở cửa cho công chúng vào tháng 4 năm 2007. Vườn có 2 hầm hoa tử đằng dài 220 m. Ở đây có khoảng 150 cây hoa, có cây tuổi đời lên đến 100 tuổi, thuộc 22 loài khác nhau. Thời điểm cuối tháng 4 cho đến đầu tháng 5 là lúc hoa tử đằng đua nhau khoe sắc. Ở khu vườn này không chỉ có hoa tử đằng mà còn có cả 700 cây phong. Vào mùa thu là phong sẽ chuyển sang màu vàng đỏ rực rỡ, thu hút nhiều du khách tới thăm. Và giờ thì bước sang địa điểm thứ 10, nơi cuối cùng trong chuyến hành trình của chúng ta ngày hôm nay. Hãy cùng nhau đến với khu phố ăn uống Dotonbori. Dotonbori nổi tiếng là nơi có nhiều cửa hàng ăn uống, còn được mệnh danh thành khu phố Kui Daore, có nghĩa là ăn đến san nghiệp, nhằm ám chỉ niềm đam mê của người dân Osaka đối với thực phẩm và sự hào phóng của họ dành cho việc ăn uống. Khu phố có nhiều món ăn đa dạng, trong đó phải kể đến một số món nổi bật như takoyaki, yakisoba, yakiniku, ramen hay là sushi. Ngoài các cửa hàng ăn uống, Dotonbori còn có nhiều dịch vụ vui chơi giải trí khác, chẳng hạn như sauna, các cửa hàng bán đồ thổ sản, nhà hát nơi thường xuyên biểu diễn manzai, owarai, rakugo và nhiều điểm bạn có thể tham quan khác nữa. Như vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá Nhật Bản cùng với Titi ở đây rồi. Còn vô vàn địa điểm đẹp khác các bạn có thể tự mình trải nghiệm khi mà đến với Nhật Bản. Chẳng hạn như một bảo tàng kỹ thuật số tại trung tâm của thủ đô Tokyo cũng đẹp, đó chính là bảo tàng Team Lab Borderless. Hay là đồi cỏ hồng, chùa vàng, chùa bạc, nhiều lâu đài ở Nhật Bản và vô vàn địa điểm khác nữa mà một số địa điểm mình đã có nhắc qua ở phần trước đó. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng với mình trong video lần này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Và bên cạnh đó thì nhớ like, subscribe ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn. Ôi, thực sự thì Nhật Bản khiến cho mình rụng tim mất rồi.